chào tất cả các bác chị quay lại với Nắng Nhân Tây TV nhá. Lại là nông dân Tây Nguyên đây các bác chị ơi. Thì hôm nay lại tiếp tục chia sẻ đến cho các bác chị cùng xem lại cái khu vườn phía trên này của nhà ông già. Đấy. Thì vừa rồi cũng đã tiến hành chặn đọt thêm lần thứ hai, đốt đọt cho các bác chị, đốt đọt lần thứ hai. Tại vì đợt đầu thì đốt cũng một rụng nhiều rồi nhưng mà vẫn răng sót nha các bác chị. Thì bây giờ lại tiếp tục đốt đọt là lần thứ hai ngày hôm qua, và hôm nay thì em lại tiếp tục chia sẻ lại cho các chị cùng thăm lại cái khu vườn phía trên này với những cái dàn cây sầu riêng, dàn diễn viên điện tử tương đối là cành to nhá. Đấy, cành như này là toàn những cành lớn hết các bạn chị này, cành chắc khỏe nhá, đẹp, và bông thì nó vẫn cứ vẫn rụng nhá. Đấy, vẫn rụng. Đọt trên thì đã đốt đợt đầu thì rụng cũng nhiều rồi, và đợt thứ hai này thì mới đốt thì chắc phải ngày mai nữa thì nó mới thấy biểu hiện của sự rụng lá. Còn hôm nay thì chắc khả năng là chưa ảnh hưởng lắm, tại vì nó phải có 1 đến 2 ngày các anh chị, nó ngấm thuốc rồi bắt đầu nó mới ấy được. Này, đây là số bông sổ nhụy ngày hôm qua này. Đây, bông đẹp chưa? Đấy, đây là các anh chị cùng ngắm lại những đợt bông. Vài bữa nữa thì nó sổ xong thì lại phải sang năm nữa thì mới được ngắm lại những cái bông sầu riêng đẹp như thế này. Đấy, qua cái đợt sổ nhụy là bắt đầu là chạy đến quá trình là làm trái, làm lớn trái và nuôi trái. Đấy, từng giai đoạn, từng quá trình một, nhưng mà giai đoạn nào thì cũng có cái thú vị của một giai đoạn đó. Khi làm vườn thì nó có sự đam mê thú vị các anh chị, ngày nào cũng muốn ra xem coi cái khu vườn của mình nó có thay đổi gì và nó có hiện tượng gì để biết đường mà xử lý nhá. Này, lá thì xanh nha các anh chị. Cây này thì năm ngoái là rụng cũng nhiều nhá, trái đậu rất nhiều và rụng vẫn rất nhiều. Còn năm nay thì chưa biết thế nào. Bộ lá thì tương đối ổn. Đấy, bộ lá xanh dày luôn. Đây là về chiều. Đấy, nhìn từ góc này, bên kia người ta phát cỏ này làm hơi ồn gì các anh chị. Đấy, nhìn từ góc này các anh chị nhìn thấy đã chưa? Dàn cành lớn, đẹp. Tiếp tục di chuyển lên phía trên, phía ngoài đây, cây bên này luôn. Các anh chị cùng xem cây bên này luôn. Đấy, các anh chị nhìn trên cái cành bộ lá của nó kìa, phía trên thấy chưa? Lá nó phắn lại luôn. Đây, đây là những cái lá đang còn sót lại đợt trước này, đốt chưa rụng hết này, của đợt này lại đốt tiếp này. Đấy, nhưng mà nó mới có xoắn lá lại thôi các chị. Đấy, nhìn cái kiểu nó xoắn lại đây, chưa rụng. Đấy. Còn cái số mà đây là những số rụng đợt trước này, nó vàng vàng, nó số rụng đợt trước nhé. Đó, lúc nào mình thổ là nó rớt này. Đây chưa này. Đây hiện tượng chưa rớt nhé. Bông cũng rất nhiều, bông đậu rất nhiều. Còn sau này như thế nào thì cũng chưa rõ. Đây, nước mật nó ra các bác chị này, giờ nước mật nó rỉ ra thấy chưa, đẹp chưa? Ấy, một chùm bông sầu riêng này, ngày lễ tình nhân hoặc là các cái ấy gì mà xách cái bông hoa đi tặng đúng bài luôn, không ai chê đâu. Hồi trước kia bây giờ có sầu riêng để mà tặng là ok lắm rồi. Vườn nào nhiều thì thôi rồi, ối rồi ôi luôn. Đấy, mình thổ bớt để cho nó sáng, nó thoáng cái nhì ra để nó phát triển nhá. Đây, đây của ông già thì ông chưa đi sổ mấy cái này. Đó, sổ cho nó sạch bẩn, sạch những cái đó nó khỏi nấm bẩn tấn công. Đấy, cây này cũng lá tạ tơi là phía mặt đây này. Đây là một phần là do gió đấy các chị nhá. Đấy, một phần là do gió đánh tạ tơi, và một phần nữa là đốt. Thì nhìn cái phía bên này là nhìn còn chơi trọi lại bộ khung. Đấy, thấy chưa? Tạ tơi luôn. Bên phía bên này thì do là nằm ở ngoài vườn cà, không có tiêu. Đấy, của em dưới thì em có những cái tiêu nó chắn thì nó cản gió bớt thì nó không đỡ bị táp lá về hướng mặt trời mọc nhá. Còn phía trên này thì không có cái cây tiêu nên là
nằm trong cà, nó nằm đánh tạ tơi. Này vườn bằng đang đợi nhá, còn có nhiều vườn dốc nữa thì gió còn mạnh hơn nữa. Này các anh chị đứng từ hướng này, các anh chị nhìn lên này, hôm nay hơi gió và trong đó thì nghe tiếng ồn, các anh chị thông cảm nhé. Đấy, thấy nhìn các anh chị nhìn thấy không? Đấy, tạ tơi luôn. Phía bên này là mất bộ lá rồi, mất gần như là lép mất nửa tán cây rồi. Đấy. Mình nuôi bồ lá để làm quả mà bây giờ như cây như thế này. Đấy, các chị nhìn thấy còn gì nữa đâu mà nuôi lá nuôi trái. Nên là vẫn bị hạn chế bởi cái vấn đề này nhé. Đọt đi ra mà đây có những lá già là bị rỉ sắt này. Đấy, nấm hồng rỉ sắt tấn công này, thấy không? Thì rồi cộng thêm cái phần lá non như bên này. Đấy, lá non là tạ tơi như này, giống bị đốt đấy, giống bị ở đây hình thức là đốt luôn đấy các anh chị. Vừa đốt ra bằng MKB ra hoa xanh và vừa đốt bằng gió thổi. Đấy, lượng hoa trên này đã chưa? Đấy, lượng hoa dày đẹp, bông đẹp, cành đẹp, lá phía mặt trời mọc không đẹp, tạ tơi. Còn hướng này là hướng mặt trời lạnh thì cạn được gió nên là bộ lá vẫn ok hơn, đẹp hơn. Đấy, lá bên này thì ổn hơn. Đấy, bên này ok, các anh chị xong mấy tập phim trước em chia sẻ thì em cũng vẫn cứ nói về cái vấn đề này. Hôm nay thì các anh chị cũng nhắc lại, các anh chị nó hướng gió đấy, nên là trồng sầu riêng mà gặp bất lợi về cái hướng gió thì mình mà kết hợp được mấy cái tiêu ở ngoài xung quanh của nó không ảnh hưởng đến nó, mà kết hợp được những cái tiêu mà khi tiêu nó lên nó phủ thì cực kỳ tốt cho sầu riêng, khỏi ảnh hưởng đến cái phần tạ tơi cái lá. Như tạ tơi mất nửa cây thì coi như là mất nửa năng suất cây sầu riêng rồi. Bông đẹp, các thứ đẹp, nhưng mà sau này đến cái phần mà nuôi trái, nuôi ấy thì nó không đủ cái lá để mà nó nuôi thì cũng chết dở. Đấy, nên là nó phải hai cái nó hòa hợp với nhau. Lá đẹp, bông đẹp, cành đẹp. Đấy, cành mà nhỏ quá thì nuôi trái cũng kém, không nuôi nổi, mà cành mà to mà lại lá không có thì cũng nuôi không được. Đấy, cái gì nó cũng thế, nó có hai mặt. Đấy, nhìn tạ tơi bên trong gốc luôn các chị. Đấy này, trên là cành hoa nó giải tán đều hết khắp nơi nhá. Đọt này ở trên này nó quéo lại luôn nhưng mà vẫn chưa rụng. Hôm trước thì chia sẻ tập phim trước các anh chị xem thì rụng xuống đầy luôn. Đây, nó mà phóng ra cờ này á, đây, nó phóng cờ này là các bạn chỉ biết là nó đang sung ở trong cây nhá. Khi mà nó phóng màu trắng ra như này, các cái mùi nó phóng ra như này thì không chặn nổi, tại vì đang sung ở trong cây nhá. Đây, đấy, bông khép chưa? Đấy, đứng từ hướng này nhìn sang bông đấy, vẫn rụng này, bắt đầu rụng qua dương. Ở dưới nhà thì đã bắt đầu ngừng lại rồi, không rụng nữa. Mình hạn chế nước là một, xịt tăng cường canxi bo là hai, thì không thấy nó rụng, mà có rụng ít nhá. Vẫn có sự níu kéo của cái cuống lại, có cái nó bị hở cuống ra là mà vẫn dai chưa chịu rớt, thì chứng tỏ là nó ngấm cái phần canxi bo các anh chị. Ngấm canxi bo vào thì nó dai cuống, chắc cuống, nên là nó giảm đi cái sự rụng tháo khớp. Đấy. Chưa? Nhìn đẹp chưa? Chân cành khỏi nói luôn. Lá phía bên này cũng ổn, còn hướng bên kia thôi. Đấy, nhìn lại ba cây này, đẹp chưa? Đấy.
tiếp tục xem mấy cây phía bên ngoài này. Cây bên này thì nó hơi suy cây một xí. Đấy, cây này thì tạ tơi luôn, từ phía bên mặt trời mọc cho đến lên tới đỉnh đọt trên kia luôn. Đấy nhá. Đây quay ngược sáng thì nhìn nó hơi tối một xí nhá. Đấy. Giống như là cây cụi khô luôn rồi. Tạ tơi tạ luôn rồi. Bông thì cũng nhiều nhá. Đấy, bông này. Bông đều. Rồi ra vào phía 3 cây phía ngoài này. Đây này. Đây các anh chị này. Ở dưới nhà thì cắt cành cho nó thì cái hiện tượng mà đứng cây như thế này là không có nhá. Mà mình cũng không nên để cái đứng đọt này. Đấy, bao nhiêu chất dinh dưỡng nó dồn cho cái đọt này. Thì mình cắt cho nó nằm thấp xuống, hoặc là mình uốn này, níu cần xuống, cột dây giống như cái tập phim trước em chia sẻ với anh chị, thì cột dây xuống này. Đấy, cho nó phá cái tán này ra. Đấy, chứ cái này nó dừng đứng lên này các anh chị này. Yeah, nó dừng đứng lên thì thằng này nó cũng thế, nó cũng tiếp theo nó cũng dừng đứng lên luôn, và nó dừng đứng lên, nó ép sẽ mấy thằng bên này luôn là nó bị lép, cứ đi đứng lên miết. Đấy, như cái này. Yeah. Nó đứng này. Bây giờ nó hiện tượng cái cành này nó chuyển thành xương cá này. Lên trên thì cái đọt trên thì nó không bị xương cá nữa, nhưng mà cái đoạn này bị xương cá. Nếu mà xương cá như này thì mình chia tán, của lợi dụng tận dụng mấy thằng này đang ấy này, mình chia tán ra luôn. Đó. Đó, thấy chưa? Cành này, hai cành này các anh chị nhìn thấy này. Đó, nó ép nhau thấy chưa? Đó. Thằng này mà nó hạ xuống thì thằng này nó sẽ hạ xuống. Đấy, hai thằng hạ xuống thì nó thành một cái tán, nó đi ngang nó đẹp. Sau này mình nuôi trái nó dễ nhá. Đó, như cành này đi ngang là đẹp này. Đó, lá thì xanh bóng, đọt thì phóng đầm đầm. Nhưng mà hiện tượng cứ đi lên. Nó lép mất cái tán sầu riêng của mình. Sau này mình chỉnh lại thì cũng phải mất quá trình lâu nên nó khó chỉnh. Nên mình chỉnh từ đầu luôn là cái ra vô khuôn khổ luôn, là cần nào đi ra cần đó. Sau này là chỉ có bước vào quá trình chăm sóc nó cho nó nhân to, các thứ là nó mập cân mà mập cây ra là ok. Đấy, ta thăm 2-3 cây phía ngoài này. Đấy, lâu lâu cứ chuyển đổi ở vườn, ở đây, ở dưới, đấy, cứ chuyển đổi luân phiên để các anh chị cũng thứ nhất là cũng đỡ nhàm chán, và lâu lâu thay đổi coi cái tình hình ở mỗi vườn nó thay đổi như thế nào. Đấy. Khô này, nó khô nó động lại ở trong này các anh chị, mình phải phủ đi, không có là nó dính lại ở trong là nó méo trái hết. Đấy, cái này cũng thế này, số trước số sau. Đấy, lại nói tiếp là cành mập nhá. Đấy, cành cực mập luôn này, phía trên này. Đấy, đã chưa? Bông lục khụ bông, mập bông. Đấy, hướng đọt này. Đấy, tạ tơi chưa? Thằng cái chổi quét nhà nữa rồi. Thế này. Đây. Hôm trước rung cây này nha các anh chị. Đó, rung cây này nó rung à. Chưa? Rung. Còn hôm nay thì chưa thấy có hiện tượng, tại vì mới xịt nên là chắc nó chưa ngấm thuốc nên nó chưa rụng. Đấy, mình rung cho nó rớt này. Đấy, rụng. Này, vô mật răng ra luôn. Đấy, phải rung cho nó rớt đi. Này, nó đè nó tì lên trái này, có các chị nhìn thấy không? Này. Đó, nó đè ngang cái này là trái nó to ra, là khi cái này nó thắt lại là nó mỏm cái trái luôn. Đấy, nên buộc mình phải đây như cái này thế này. Thấy chưa? Nó nằm ngang cái trái chứ nó không ngoài nó hành cái trái mình lại luôn. Nên là phải tranh thủ đi khở nó ra đi nhé, khở nó ra chứ không có là ảnh hưởng đến cái trái của mình. Đây, bên này một dàn bông đẹp luôn này, ong đang đi hút mật. Đấy, ngược ánh sáng mặt trời không thấy. Sang phía này cho các anh chị cùng xem này.
Dàn bông đẹp chưa? Đấy, bông này. Wow, quá đẹp luôn. Này, toàn là dính lại không này. Khô nó dính lại cứng. Sau này khở cũng khó lắm anh chị. Đấy. Đấy, vẫn đang rụng nhá. Rụng đắc đắc. Nhưng mà cái lượng bông cỡ này thì tha hồ mà ấy rồi. Này, mật này. Đấy, mật nó ra ướt nhem hết cả cái phần mấy của bông luôn này. Thấy chưa? Đấy, vỏ bên ngoài màu đen luôn. Nó thu hút ong đến để thụ phấn. Đây, cái cây ngoài này đây. Đấy. Lại gió. Khô hết rồi. Bông nó mọc cả trên cái thân luôn quá chị. Đó, chị nhìn thấy không? Nó mọc cả thân cây luôn. Bông quá nhiều bông luôn. Ôi, phần lá trên là kém, cây nào cũng thế nhá. Đấy, đọt tạ tơi tơi tạ, gặp đốt đọt nữa là nó rụng là tạ tơi luôn. Đấy, phía bên này thì ok. Đấy, phía trên nó thì nhà của con em nha các bạn chị. Đấy, quá trời là mê. Để hướng mặt trời nên nó vẫn có hiện tượng là vàng vàng lá này, cháy lá. Đấy, còn đây thì mấy cây phía dưới này, thấy chưa? Đấy, bông khô nó chèn hết đủ dãi rồi. Đấy, cây nào cũng bông nhiều, to cây, đọt phía trên này. Đấy, và cây bên này. Đây, cây này các anh chị nhìn không? Đó, nhìn phía mặt trời mà lạnh này các anh chị nhìn thấy cái dàn lá đã chưa? Ấy, xanh đen luôn, bóng láng luôn, cây phủ kín cả dàn tàn luôn, bông cực nhiều. Và để các anh chị xem cái hướng đông này, hướng mặt trời mọc này. Đây, xem cái hướng mặt trời mọc này. Ấy, đánh tạ tơi mất nửa cây luôn này. Thấy chưa? Đấy, mất nửa cây luôn. Gốc thì to. Đây, lép tàn luôn. Bây giờ cái chỗ này là còn lại chết mất một bên tàn này luôn. Đấy. Thế còn mấy cái thằng này nhóc ở dưới này nó nhóc lên này. Mình sau mình lợi dụng mấy cái cành này mà chia cho nó ra cái tán cũng được. Gốc này. Đấy, các bác chị nhìn thấy gốc không? Gốc to. Phải 3 lần găng tay này gấp lại. Đấy, bông thì cực nhiều. Đấy, bông cực nhiều luôn. Số cũng nhiều rồi nhá. Đấy, đắc đắc chiều nay một số nữa là còn một số bữa sau ra sau nữa kìa. Này. Đấy, cả một dãy này. Đấy. Rụng chưa? Rụng cả tơi chưa? Đấy. Này thì số nhiều, một cành này thì giỏi đu cả tầm 6 trái, 8 trái là cùng, 8 trái là nhiều lắm rồi đó. Mà bông các bác chỉ nhìn thấy một lượng bông quá nhiều luôn. Đấy. Sau khi dạo qua một vòng thăm khu vườn phía trên, sau khi đã sử dụng đốt đọt MKB lần 2 để đốt những cái số này, coi tình hình thăm cái vườn này trên nó thay đổi như thế nào thì chia sẻ lại cho các anh chị cùng xem. Bây giờ em sẽ tranh thủ về em lật cái đống phân dê ở nhà vừa rồi thì cũng đã xúc ra và ủ lâu nay rồi, mấy tháng rồi. Thì bây giờ lật ra để đảo cho nó ráo nước và đồng thời rắc thêm vôi để cho nó khử khuẩn
rồi để sau mồi cho mấy cái sầu riêng tơ các anh chị, để cho mấy cái sầu riêng tơ nó bé nó phát triển. Còn mấy cái sầu riêng lớn bây giờ thì bỏ phân dê là nó hàm lượng đạm nó nhiều thì nó sẽ ảnh hưởng đến trái, nên là không dám bỏ nữa, chỉ bỏ sầu riêng tơ cho nó phát triển nhanh. Đấy, chăm sóc cho nó kỹ. Và thằng em nó cũng có một số cái sầu riêng cũng lớn giống này các anh chị, cành to giống này, bông cực nhiều luôn, và nó nhìn cũng tương đối đẹp đấy. Và nhưng mà đọt lại đi ra giống người vừa rồi tưới bét các anh chị, đọt nó đi ra đỏ cây, mà bây giờ thì nó cũng đã mở lá rồi, nhưng mà không biết có kịp già hay không. Bạn chỉ cùng về xem coi tình hình như thế nào nhé. Đấy, bây giờ thì em đã có mặt tại nhà và đã bắt đầu đảo cái đống phân dê này ra các anh chị. Đó thì làm thêm tấm vôi, thì vừa đảo đến đâu thì sẽ rắc đến đó, đảo đến đâu rắc đến đó để cho nó diệt khuẩn nhé. Rồi sẽ tiến hành mang ra phơi nắng, bỏ phơi nắng cho nó rút nước ráo bớt, rồi bắt đầu sẽ mang đi ra đổ nha các anh chị. Đó, trước mắt các anh chị là những cái sầu riêng ở trong vườn. Đây chỗ nhà này là chỗ nhà ông già vợ. Đây trước mắt các anh chị thì đó cái dàn sầu riêng bông cũng quá trời luôn, bông to, đang bắt đầu sổ nhị, nhưng mà ở trên thì đọt và lại đi rầm rầm, và một số đã mở lá và cũng đã tiến hành làm già lá rồi, nhưng mà không biết có kịp không. Đấy, trong vườn thì nuôi dê nên là trồng cỏ cũng nhiều nha các anh chị. Đấy, cỏ voi. Đấy, dạo qua một vòng xung quanh đó, phía đường sau xung quanh thì cũng có nhà của người ta, thì xung quanh hàng xóm đều ở xung quanh hết các anh chị. Đấy, trước mắt các anh chị là một cái dàn sầu riêng cũng tương đối là dàn lá cũng phục hồi cũng đẹp. Bây giờ thì em sẽ dẫn các bác anh chị đi sát lại các cây và xem coi các cây đó nó bông như thế nào nhé. Đấy, cây này trên này lá đã mở và một số đang còn chưa mở này. Đấy, bông thì ở dưới thì đó một số sổ nhụy và một số cũng đã bắt đầu là rụng trái non. Đấy, cành to tương đối thì ở cây cũng đẹp nhé. Hy vọng rằng cái dàn lá này nó sẽ kịp làm già để mà nuôi bông nuôi trái nhé. Các bác anh chị nghĩ cái dàn lá này nó có thể làm được kịp già không? Đấy, bông thì lù khụ bông luôn, bông còn là bông mập không nhé, cành từ trong ra ngoài bông không, nên là đó. Ui chà, ấy vàng khè rồi, chuẩn bị sổ rồi. Đấy, số ngày sổ hôm qua và chiều nay đang còn mấy bông đó sẽ bị sổ rồi, nhưng mà chiều nay thì phấn nó bắt đầu làm già, phấn nó mới thủ phấn được nhé. Đấy, trên cao kìa, từng chùm nhìn đã cho các bác chị. Đấy, bên đi sau cây bên này, cây bên này cũng thế, dàn cành cũng to, tương đối to, bông thì đó cũng tương đối là đẹp. Nói chung là mấy dàn bông thì khỏi nói rồi, bông thì quá nhiều, quá mập, chỉ có mỗi tội là cái phía trên đọt là đọt non nó đi nhiều quá nên sợ không làm già lá kịp, và ảnh hưởng đến cái quá trình mình làm trái non, nó sẽ tháo cua, tháo khớp cho các anh chị. Ấy, trong ra ngoài kìa, chịu cành luôn nhé. Từng này mà nếu mà bộ lá ngon lành mà đậu thì sức trái các anh chị, cho cái dàn cành nó mập. Của em ngoài thì dàn cành nó nhỏ, đây dàn cành đều đẹp mập. Sầu riêng này thì mới được phục hồi năm nay nhé. Năm ngoái thì nó bị cũng bộ lá kém vàng, nhưng mà năm ngoái thì cũng cho được trái cũng nhiều rồi nhé. Năm nay thì cái lượng lá thì đẹp hơn và bông thì nhiều hơn, nên là hy vọng rằng sẽ gặt hái được nhiều thành công trong năm này. Đấy, bông cái này thì để bông hơi dày, nó nhiều quá thì nó cạnh chân dinh dưỡng các bác chị, sau là mình vứt đi cái đào thải bớt cái chân dinh dưỡng đó đi thì nó cũng uổng. Đấy, cỏ thì lút kìa xung quanh. Đấy, em cũng đã đào xong cái lớp phân và rắc một lớp vôi ở phía trên nha các bác chị, để chờ cho nó rút nước và thỉnh thoảng đảo đi đảo lại cho nó ráo nước khô để cho nó nhẹ, bưng ra cho nó khỏe. Thì cũng sẵn đây chia sẻ một tập phim về tham quan vườn cho các anh chị cùng xem giải trí. Nếu thích ủng hộ em cho một lượt tương tác. Xin chào và hẹn gặp lại.
các tập tiếp theo nha. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain awian TV sin cam on waringuoi da ung ho va dong han chuking gin wa vue ve han fuk than kong.